Tôi đã từng nghĩ mấy cái đầu tròn gắn trên trần nhà chỉ để trang trí. Cho đến khi biết có những đám cháy bị dập khi lửa chưa kịp bùng lên. Hơn 140 năm trước, một thợ máy da màu ở thủ đô Washington đã đặt ra câu hỏi. Nếu lửa lan trong vài phút, tại sao phải chờ hàng chục phút để cứu nó? Khi đọc về những vụ cháy cuối thế kỷ 19, tôi thấy thật khó tin. Lửa bùng lên, khói cuộn lên, và chỉ lúc đó lính cứu hỏa mới xuất hiện. Thomas Martin mới nghĩ, nước đã nằm sẵn trong ống, sao không để nó tự phun khi gặp nhiệt? Và năm 1872, ông biến ý tưởng ấy thành bằng sáng chế Hoa Kỳ số 125063 cho hệ thống phun nước tự động. Nghe thì đơn giản, nhưng thời đó chưa ai làm được. Hệ thống của Martin chưa phải bản hoàn hảo, vẫn cần người mở van, nhưng đã giúp lính cứu hỏa tiết kiệm được những giây phút vàng. Martin không phải người duy nhất nghĩ đến ý tưởng này, nhưng ông nằm trong số ít người biến nó thành hiện thực ở Mỹ. Tôi cũng từng nghĩ chủ nhà sẽ thích lắp đặt hệ thống phun nước cho an toàn. Nhưng hóa ra nhiều người lại gạt phăng ý tưởng này. Họ nói, cháy thì có bảo hiểm lo, lắp làm gì cho tốn kém. Chỉ đến khi tận mắt thấy một cửa hàng được hệ thống này cứu nguyên vẹn trong khi cả dãy bên cạnh cháy rụi. Bảo hiểm trả chi phí xây lại, nhưng không thể trả lại tính mạng, kỷ vật hay ký ức. Các công ty bảo hiểm cũng nhanh chóng tính ra nếu lắp hệ thống phun nước giúp họ tiết kiệm hàng triệu đô la bồi thường. Và rồi chính bảo hiểm đã trở thành động lực lớn nhất buộc nhiều tòa nhà thương mại phải lắp đặt. Hãy thử tưởng tượng một tia lửa nhỏ bén vào rèm cửa. 3 phút sau, cả căn phòng hóa thành biển lửa. Nhưng nếu ngay giây đầu, một đầu phun trên trần bật mở, chút nước xuống, câu chuyện sẽ kết thúc trước khi chúng ta hoảng sợ. Và đây không chỉ là giả định. 96% vụ cháy ở các tòa nhà có hệ thống phun nước đều được khống chế ngay tại chỗ. Nhiều vụ chỉ một đầu phun là đủ để chặn đứng ngọn lửa. Từ nguyên mẫu của Martin, công nghệ đã tiến xa, cảm biến nhạy hơn, ống dẫn tinh vi hơn, nhưng nguyên lý vẫn giữ nguyên, dập lửa ngay khi nó vừa lóe lên. Hơn một thế kỷ trôi qua, cái tên Thomas Martin vẫn mờ nhạt trong sách sử. Nhưng mỗi khi một đám cháy được dập tắt trước khi bùng lên, câu hỏi ông đặt ra năm 1872 vẫn đang được trả lời mỗi ngày. Và có lẽ đôi khi thứ cứu mạng chúng ta đang âm thầm rình rẵn trên trần nhà. Nhưng câu chuyện về hệ thống phun nước chưa dừng lại ở đây. Ở tập tới, chúng ta sẽ gặp những người biến ý tưởng này thành cuộc chạy đua với ngọn lửa và thay đổi cách cả thế giới xây nhà an toàn hơn. Nếu muốn nghe thêm những câu chuyện mà lịch sử để lại và vẫn âm thầm bảo vệ cuộc sống hôm nay, hãy bấm đăng ký để không bỏ lỡ video tiếp theo.